xe Hyundai Kia, nó lái kêu mình xây tới xây luôn, nó kêu cọc cọc đó. Thì ở trong đây là nó có một cái bushing, cái hình nó như cái ngôi sao bánh xe vậy đó, thì nó nằm ở trong cái motor điện. Bây giờ mình tìm cách mình lấy nó ra. Mình thấy nó motor nó nằm ở trên rồi nhưng mà chưa lấy được. Xong nó có cái miếng đó, mình lấy nó ra, lấy cái tắp lô ra. Crazy á. Dễ dàng hơn, có hai con ốc rồi. Nãy tưởng tháo cái tắp lô mình lấy từ trên ra được mà không được, nên bây giờ mình phải đi cái hướng này. Mình tháo hai con ốc này ra, cái hộp điện control, cái motor đó. Nó làm mình rối hơn xe Nhật dễ hơn. Mở không nổi. Rồi bây giờ mình lấy chìa khóa dặn, vừa quay phim vừa dặn ốc, khổ thiệt chứ. Tại tự đóng phim người ta đâu có vừa quay phim vừa mà đóng phim. Còn cái này ở chiếc xe là vừa quay vừa ấy luôn. Ok. Nhưng mà chưa chịu ra hết, cái motor nằm cho nó kìa. Chụp đứt dây điện ổ khóa chưa tháo. Đây cái motor đây các bạn, bây giờ mình sẽ mở nó ra, nó có cái nhông ở trong đó đó.
Ok, để lấy ra cho các bạn coi. Mở lỏng nó ra. Cái này ốc ngôi sao nha các bạn, phải cẩn thận dễ tung lắm. Mỡ mình nương á, 3 con, ăn sao 1 con nữa. Nó đâu vịnh bên đây nè. Đừng kéo ra. Chiếu lại. Rồi. Trước khi lấy ra các bạn làm dấu trước đi. Lấy cái mực gạch nó. Bể hết rồi. Oh my god. Sao nặng quá vậy? Thả xuống đi. Bấm nút đó, đừng record nữa. Anh có cho tờ giấy không? Hả? Cái này cái nhông mới. Vô, gắn vô cái mới đó.